Bắt đầu lễ Hằng Tuần. Mời đại chúng chọn cho mình một tư thế ngồi cho dễ chịu. Giữ lưng vừa thẳng, thả lỏng hai vai. Hai bàn tay có thể chồng chân nhau và để trong lòng chân, hoặc để trên hai đầu gối. Mắt của mình có thể nhắm mắt lại, miệng khép lại và mỉm cười nhẹ, và buông thư toàn thân. Dear respected Thai, dear noble community, this morning we'll be practicing sitting meditation before we start our Sunday service. So we invite everyone to find yourself a comfortable posture. Make sure your back is upright, your shoulders relax. Your hands can be placed on your lap or on your knees. You may like to close your eyes. Keep a light smile on your face and relax your whole body. Sau khi chúng ta chỉnh tư thế xong, bây giờ chúng ta chú tâm về hơi thở. Khi mình thở vào, mình nhận biết đây là hơi thở vào. Khi mình thở ra, mình nhận biết đây là hơi thở ra. Vào, ra. Mình thở tự nhiên và mình không cần dồn ép hơi thở. Once you establish your posture, bring all your attention to your breathing. As you breathe in, you're aware that this is your in-breath. As you breathe out, you're aware that this is your out-breath. In, out. Breathe naturally, and there's no need to force or control your breathing. Ngồi như thế nào, mình có sự bình an, tĩnh lặng, và bất cứ suy nghĩ xen vào, mình buông ra, mình không cần theo nó. Trở lại với hơi thở, trở lại bằng chính mình. Sit in such a way that there is peace, stillness, over thoughts that may arise, the sounds you may hear. We don't have to follow them. Let them go. Come back to your breathing. Come back to yourself. Mình sẽ bắt đầu buổi ngồi thiền bằng 3 tiếng chuông. We'll begin the session with 3 sounds of the bell.
Thở vào, tôi biết tôi đang thở vào. Thở ra, tôi biết tôi đang thở ra. Vào, ra. Breathing in, I'm aware that I'm breathing in. Breathing out, I'm aware that I'm breathing out. In, out. Thở vào, hơi thở vào càng sâu. Thở ra, hơi thở ra càng chậm. Sâu, chậm. Breathing in, my in breath grows deep. Breathing out, my out breath goes slowly. Deep, slow.
Thở vào tâm tĩnh lặng, thở ra miệng mỉm cười. Tĩnh lặng, mỉm cười. Breathing in, my mind is calm. Breathing out, I smile. Calm, smiling. Please take some time to release and massage your legs. Và xin nhắc nhở đại chúng, vì nào có cell phone xin nhớ tắt cell phone hoặc chuyển qua chế độ room để mình giữ buổi lễ thanh tịnh và trang nghiêm. A reminder for those who have a cell phone, please make sure you have turned off your cell phone or switch to vibrate mode, so that we keep the atmosphere of the ceremony serene. Thank you.
Kính mời đại chúng cùng quỳ xuống mở trang số 0. Trầm hương đôn sáu nhà mười phương, nguyện nguyện kinh đơn niệm từ vô lượng, cầu cầu xin chứng tâm thành chúng con. Vầng khói kết mấy lần cúng dường, nào niệm mau đã lan truyền nơi cùng nơi, nhờ chân lý chúng sanh đều thoát luân hồi, đồng quy kinh quy dưới đại sen, dân hóa tốt tươi kia màu thắm tươi cần, đại quang minh sáng huy hoàng trang nghiêm, ở mười phương đều nở hào quang an lành, nhiên đạo nguyên truyền soi khắp cùng quần sanh, phần đạo đồng cùng nhau tu tự ta mà viễn thành. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin cho khói trầm thông kết thành mấy năm sắc dâng lên khắp mười phương, cúng dường vô lượng bụng vô lượng chư Bồ Tát cùng các thánh hiền tăng, nơi phạm giới dung thông kết đài sen rực rỡ, nguyện lòng kẻ đồng hành trên con đường giác ngộ sinh mọi loài chúng sanh, từ bỏ cõi làng nguyên theo đường giới định tuệ quay về trong tỉnh thức. Chúng con kính dâng hướng lên Phật và chư vị Bồ Tát. Từ thời đệ tử chúng đạo phụng tụng kinh chứa xưng tán hồng danh, thầm thừa công đức nguyện thầm phương thường trụ tam bảo Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tiếp dần đạo sư A Di Đà Phật từ bi tiếp độ, giác linh sa di ni tuệ phước, từ diệu trang thế anh huỳnh thị tân, và các vị chư hương linh Kelsey Bennett, Trần Thanh Quang pháp danh đứng Liễu Biên, Phạm Từ Hải huyện Thị Phúc pháp danh Khánh Phúc, huyện Lương Khuê pháp danh Đồng Thắng, huyện Minh Quang pháp danh Bửu Vinh, Bùi Văn Nhàn pháp danh Quảng Nghiêm, Lệ Văn Mồm Đăng Kim Anthony pháp danh Tần An, Võ Thị Đào pháp danh Nguyên Phương, Phan Việt Cương pháp danh Trí Cương, Đặng Quốc Thái, Hằng Thị Hương pháp danh Diệu Viên, Châu Vinh Hoa, Nguyễn Văn Phước pháp danh Minh Thiền,
Trần vinh pháp danh thanh biểu, Thái kim đề pháp danh minh khai. Nguyện Thị Na pháp danh Như Lạc, Nguyện Văn Vinh pháp danh Nguyện Vinh. Trần Tố Trân pháp danh Từ Ân Tịnh, Kiếm Độc Lâm Thi Khá pháp danh Diệu Huệ. Trần Thị Độ pháp danh Diệu Hiền. Phiền não đoạn diệt niệm chứng tiêu trừ, tất xả mê độ siêu sanh tịnh độ. Và cũng cầu an cho chư Phật tử lễ nồng hiếu. Nguyện Thị xưa pháp danh Huệ Nguyệt. Trần nồng bên pháp lễ văn xa pháp danh Minh Trí. Nguy thông minh huỳnh thì xưng mai, lữ thì Mỹ chu đi linh sam pháp danh Từ Đàn. Vũ Na Nguyện thì Hòa pháp danh Diệu Lan. Nguyễn Thanh Văn Đoàn Tuấn Kiệt pháp danh Huệ Phước. Đâm Di Thái Rê Minh. Trần Lý Văn pháp danh Chân Nhã. Đầm thì Bền pháp danh Diệu Minh. Hậu thì Phùng pháp danh Từ Truyền. Sư Sanh Hy Nguyện Phú Đầm. Trần Phẩm Thái Anthony pháp danh Thiện Phước. Trần Kiên Tính Huỳnh thì Tuyết Huệ pháp danh Diệu Tu. Trần Nhân Phú pháp danh Minh Hoàng. Hoàng thị Hương Giang. Trần Hoàng Nhật Nhi Tràng Hoàng Nhân Khang. Vượng Hải Sinh Huỳnh Thị Hòa pháp danh An Thuần. Cao Nhân Nguyễn Thị Kim Phương pháp danh Từ Hòa. Lễ Thị Cây Tô Phùng Hiệp Nguyễn Vị Huỳnh Vị Bảo pháp danh Thanh Pháp. Nguyễn Thị Kim Phùng pháp danh Từ Hòa. Nguyễn Thị Xuân pháp danh Diệu Nhiên. Nỗ Thị Thành Nguyễn Văn Phước. Quang Mộc Du An Elizabeth Pearson. Marie Petit. Phiền não đoàn về niềm chứng tiêu trừ, thường hoành kiết tường vĩnh vô khổ quán. Phổ huyền âm siêu dân thái hải yết hạ, thành pháp giới chúng sanh tề thành phần đạo. Nam mô chứng minh sư Bồ Tát. Nam mô chứng minh sư Bồ Tát. Nam mô chứng minh sư Bồ Tát Ma Tát. Xin tổn như hoa sen rạng nở như bắt đầu. Xin quay về nương náu bằng thầy của nhân thiên. Sen quý nơi đại giác nộ hào hoa chiếu rạng mười phương. Trí tuệ vừa thầm pháp giới, từ bi thấm nhuận non sông. Vừa thấy dũng nén điều nữ trong nhàn phiền não sanh không. Hướng về tán dưa công đức, tinh chuyên đạo niệm vun trồng. Nhân tâm kính lệ vùng pháp tăng thường trụ trong mười phương. Nhân tâm kính lệ đương bổn sư bổn thích ca mâu ni.
Kính mời chúng mở trang số 4. Please turn to page 4. Nam mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. The Dharma is deep and lovely. We now have a chance to seize the idea to practice it. We vow to realize its true meaning. Nam mô A Đấng Bồ Ma Sư Bồ Ma Thánh Ca Mâu Ni. Nam mô Đức Bổn Sư Bồ Ma Thánh Ca Mâu Ni. Nam mô Đức Bổn Sư Bồ Ma Thánh Ca Mâu Ni. Pháp Bồ Ma Cao siêu màu niệm cơ duyên mây được thọ trì sinh nguyện đi vào biển tuệ tính thông giao nghĩa quyền quy kinh tinh niêu bát nhã ba la mật đa Bồ Tát Quan Tự Tại Ký Quán Chiếu Tâm Sâu Bát Nhã Ba La Mật Tương Diệu Pháp Trí Độ Bổn Soi Hải Nam Một Điều không có từ tâm thừa chứng điều ấy sông ngài vừa to tương cả mọi khổ đau anh nàng nghe đây xa lời tự sanh chả khác kỳ không không chả khác kỳ sao chứng thần là không không chứng thần là sao còn lại vô vô kia cũng đều như vậy cả xa lời tự nghe đây đây mọi pháp đều không không sanh cũng không hiệt không giới cũng không sạch không thêm cũng không bớt cho nên trong thân không không có sắc thọ tưởng cũng không có hành tướng không có nhạc nhị thị thiệt thân ý sáu căn không có sáu thân hương vị sơ pha sáu trời không có 18 giới từ nhãn đến ý tướng không hề có vô minh không có hết vô minh cho đến không vào tự
bồ đề sa ga đề a ra thế a ra sam ga đề bồ đề sa. Xin đại chúng lắng lòng nghe kinh Người biết sống một mình. Sau đây là những điều tôi được nghe lúc Đức Thế Tôn còn lưu trú tại tịnh xá Kỳ Viên trong vườn Kỳ Đà tại thành Xá Vệ. Ngài gọi các vị khất sĩ và bảo: Này quý thầy! Các vị khất sĩ đáp: Có chúng con đây. Đức Thế Tôn dạy: Tôi sẽ nói cho quý thầy nghe thế nào là người biết sống một mình. Trước hết tôi nói đại cương, sau đó tôi sẽ giải thích. Quý thầy hãy lắng nghe. Thưa Thế Tôn, chúng con đang lắng nghe đây. Đức Thế Tôn dạy: Đừng tìm về quá khứ, đừng tưởng tới tương lai. Quá khứ đã không còn, tương lai thì chưa tới. Hãy quán chiếu sự sống trong giờ phút hiện tại. Kẻ thức giả an trú, vững chãi và thảnh thơi. Phải tinh tấn hôm nay, kẻo ngày mai không kịp. Cái chết đến bất ngờ, không thể nào mặc cả. Người nào biết an trú, đêm ngày trong chánh niệm, thì Mâu Ni gọi là người biết sống một mình. Này quý thầy, sao gọi là tìm về quá khứ? Khi một người nghĩ rằng trong quá khứ hình thể ta từng như thế, cảm thọ ta từng như thế, chi giác ta từng như thế, tâm tư ta từng như thế, nhận thức ta từng như thế, nghĩ như thế và khởi tâm ràng buộc, quyến luyến với những gì thuộc về quá khứ ấy, thì người đó đang tìm về quá khứ. Này quý thầy, sao gọi là không tìm về quá khứ? Khi một người nghĩ rằng trong quá khứ hình thể ta từng như thế, cảm thọ ta từng như thế, chi giác ta từng như thế, tâm tư ta từng như thế, nhận thức ta từng như thế, nghĩ như thế mà không khởi tâm ràng buộc quyến luyến về những gì thuộc về quá khứ ấy, thì người đó đang không tìm về quá khứ. Này quý thầy, sao gọi là tưởng tới tương lai? Khi một người nghĩ rằng trong tương lai hình thể ta sẽ như thế kia, cảm thọ ta sẽ như thế kia, chi giác ta sẽ như thế kia, tâm tư ta sẽ như thế kia, nhận thức ta sẽ như thế kia, nghĩ như thế mà khởi tâm ràng buộc, lo lắng hay mơ tưởng tới những gì thuộc về tương lai ấy, thì người đó đang tưởng tới tương lai. Này quý thầy, sao gọi là không tưởng tới tương lai? Khi một người nghĩ rằng trong tương lai hình thể ta sẽ như thế, cảm thọ ta sẽ như thế kia, chi giác ta sẽ như thế kia, tâm tư ta sẽ như thế kia, nhận thức ta sẽ như thế kia, nghĩ như thế mà không khởi tâm ràng buộc, lo lắng hay mơ tưởng về những gì thuộc về tương lai ấy, thì người đó đang không tưởng tới tương lai. Này quý thầy, thế nào gọi là bị lôi cuốn theo hiện tại? Khi một người không học, không biết gì về Bụt, Pháp, Tăng, không biết gì về các bậc hiền nhân và giáo pháp của các bậc này, không tu tập theo giáo pháp của các bậc hiền nhân, cho rằng hình thể này là mình là hình thể này, cảm thọ này là mình là cảm thọ này, chi giác này là mình là chi giác này, tâm tư này là mình là tâm tư này, nhận thức này là mình là nhận thức này, thì người đó đang bị lôi kéo theo hiện tại. Này quý thầy, thế nào gọi là không bị lôi cuốn theo hiện tại? Khi một người có học, có biết về Bụt, Pháp, Tăng, có biết về các bậc hiền nhân và giáo pháp của các bậc này, có tu tập theo giáo pháp của các bậc hiền nhân, không cho rằng hình thể này là mình là hình thể này,
cảm thọ này là mình là cảm thọ này, chi giác này là mình là chi giác này, tâm tư này là mình là tâm tư này, nhận thức này là mình là nhận thức này, thì người đó đang không bị lôi cuốn theo hiện tại. Đó, tôi đã chỉ dạy cho quý thầy về đại cương và giải thích cho quý thầy nghe thế nào là người biết sống một mình. Bụt nói xong, các vị khất sĩ đồng hoan hỷ phụng hành. Discourse on knowing the better way to live alone. I heard these words of the Buddha one time when the Lord was staying at the monastery in the Jeta Grove in the town of Savatthi. He called all the monks to him and instructed them, bhikkhus, and the bhikkhus replied, "We are here." The Blessed One taught, "I will teach you what is meant by knowing the better way to live alone. I will begin with an outline of the teaching, and then I will give a detailed explanation. Bhikkhus, please listen carefully." Blessed One, we are listening. The Buddha taught, "Do not pursue the past. Do not lose yourself in the future. The past no longer is. The future has not yet come. Looking deeply at life as it is, in the very here and now, the practitioner dwells in stability and freedom. We must be diligent today. To wait till tomorrow is too late. Death comes unexpectedly. How can we bargain with it? The sage calls a person who dwells in mindfulness night and day, the one who knows the better way to live alone." Bhikkhus, what do we mean by pursuing the past? When someone considers the way her body was in the past, the way her feelings were in the past, the way her perceptions were in the past, the way her mental formations were in the past, the way her consciousness was in the past, when she considers these things and her mind is burdened by and attached to these things, which belong to the past, then that person is pursuing the past. Bhikkhus, what is meant by not pursuing the past? When someone considers the way her body was in the past, the way her feelings were in the past, the way her perceptions were in the past, the way her mental formations were in the past, the way her consciousness was in the past, when she considers these things, but her mind is neither enslaved by nor attached to these things, which belong to the past, then that person is not pursuing the past. Bhikkhus, what is meant by losing yourself in the future? When someone considers the way his body will be in the future, the way his feelings will be in the future, the way his perceptions will be in the future, the way his mental formations will be in the future, the way his consciousness will be in the future, when he considers these things and his mind is burdened by and daydreaming about these things which belong to the future, then that person is losing himself in the future. Bhikkhus, what is meant by not losing yourself in the future? When someone considers the way his body will be in the future, the way his feelings will be in the future, the way his perceptions will be in the future, the way his mental formations will be in the future, the way his consciousness will be in the future, when he considers these things, but his mind is not burdened by or daydreaming about these things which belong to the future, then he is not losing himself in the future. Bhikkhus, what is meant by being swept away by the present? When someone does not study or learn anything about the Awakened One, or the teachings of love and understanding, or the community that lives in harmony and awareness, when that person knows nothing about the noble teachers and their teachings, and does not practice these teachings, and thinks, "This body is myself, I am this body. These feelings are myself, I am these feelings. This perception is myself, I am this perception. This mental formation is myself, I am this mental formation. This consciousness is myself, I am this consciousness," then that person is being swept away by the present. Bhikkhus, what is meant by not being swept away by the present? When someone studies and learns about the Awakened One, the teachings of love and understanding, and the community that lives in harmony and awareness, when that person knows about noble teachers and their teachings, practices these teachings, and does not think, "This body is myself, I am this body. These feelings are myself, I am these feelings. This perception is myself, I am this perception.
This mental formation is myself. I am this mental formation. This consciousness is myself. I am this consciousness. And that person is not being swept away by the present. Bhikkhus, I have presented the outline and the detailed explanation of knowing the better way to live alone. Thus, the Buddha taught, and the bhikkhus were delighted to put his teachings into practice. Kính mời đại chúng ở trang số 16. Please turn to page 16. Chúng con đường nói đây trong phút giây hiện tại bảo bồng bởi thân thân thấy mình thật may mắn sinh ra được làm người có sớm dầm chân pháp hàng Bồ Đề tưới tắm lại có duyên đường sống hòa hồn trong tâm thân năng lửa của tăng đoàn giới lực và uy nghi đang bảo hộ cho con không để gây lầm lỗi không bị nghiệp số đẩy đi về nẻo tối tăm lại đường cùng bạn hiền đi trên đường chân thiền có ánh sáng chiếu soi của Bụt và Bồ Tát tuy có mặt trong con những hạt giống khổ đau phiền não và tâm khí nhân chánh niệm hiện tiền vẫn thường luôn biểu hiện giúp cho con tim sung với những gì mẫu nhiệm có mặt trong tự thân và có mặt quanh con sao căn còn đầy đủ mà thấy được trời xanh tai nghe tiếng chim hót mỗi người thấy hương trà mà lười né đưa pháp về thế hỏi con vững chãi ý hỏi
lòng người đem lại niềm an lạc về cho cả hai phía. chúng con ý thức rằng chứ phía nào si mê làm cho thế giới này trở thành nơi hóa đồng mà nghĩa thứ tập chuyển hóa chế ta được hiểu biết cảm thông và thương yêu. Chúng con sẽ tạo được tình độ nay nơi này vô cuộc đời vô thường sanh lão bình thường đã có đường đi rồi con không còn lo sợ hạnh phúc thấy được sống trong tâm toàn thế tôn được hành trì giới định sống vững chãi thầm thơi trong từng giây từ phút của cuộc sống hàng ngày và dựng tiệm tam gia bao sự niềm đầu sinh của vùng và Bồ Tát giờ phút này bao niềm biết chàng dân xin lại đỡ thế tôn chân và diêm thọ. Kính mời đại chúng mở trang số 22. Please turn to page 22. Nguyện đại an lành đem an lành ngày đêm số thời điều an lành cho mỗi giây mỗi phút cầu ơn tam bảo luôn che chở Nam Mô Đa Bồ Tát tiêu tai giảng kiến Thượng Nam Mô Đức Bồ Tát tiêu tai giác kiến Thượng Nam Mô Đa Bồ Tát tiêu tai giác kiến Thượng con về nước tựa bùn mà người đưa đường chỉ lỗi cho con trai của đời con về nước tựa pháp con đường của tình thương và sự hiểu biết con về nước tựa thân đoàn thể của những người nguyện sống cuộc đời tệ thân trì tụng kết tham diệu tạo có đức đức vô biên để tự sinh hồi hướng cho chúng sanh mọi miền pháp môn sẽ nguyện hầu mà niệm sinh nguyện đền việc nào sẽ nguyện đoàn quả vô sinh In gratitude to our parents that gives us life and our country that keeps us safe, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhớ cha mẹ sanh thành quận dân bảo hầu,
cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong mười phương. In gratitude to our teachers and friends that support us on the path, we bow deeply to three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhớ sư trưởng giáo huấn liền vì tinh thí đàn nam, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong mười phương. In gratitude to all the plants, animals, and mineral world, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhớ mọi loài chúng sanh cây cỏ đắng đam, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong mười phương. Kính mời đại chúng cùng an tọa. Please be seated. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con kính bạch thầy, kính thưa đại chúng. Trước khi chia sẻ bằng tiếng Anh cho các em trẻ thì con xin phép thông báo về những ngày Phật đản sắp tới. Trong hai tuần nữa chúng ta sẽ làm lễ, cho nên con xin phép thông báo là ngày 2 tháng 6 lúc 7 giờ tối thì chúng ta sẽ có một buổi lễ quy y online. Và quý Phật tử mà cũng muốn quy y tại Trúc Lâm thì quý vị tới đây lúc 6 giờ rưỡi tối. Ngày 3 tháng 6 thì chúng ta sẽ có một ngày tu học thọ bát quan trai. Và quý Phật tử mà thường cúng ninh ngày Chủ nhật thì chúng ta sẽ thay vì cúng ngày Chủ nhật thì chúng ta sẽ cúng ngày thứ Bảy. Cho nên quý vị tới chùa lúc 10 giờ rưỡi sáng ngày 3 tháng 6 để cúng ninh. Và 4 tháng 6 lúc 10 giờ rưỡi sáng thì chúng ta sẽ làm lễ chính thức, lễ Phật đản. Và 1 giờ trưa thì chúng ta có sinh hoạt lễ tống Phật cho các thiếu nhi, các em trẻ bằng tiếng Anh. Xin phép thông báo. So we have a couple important announcements for the coming weeks. On June 2nd at 7 p.m. we'll have a Taking Refuge ceremony at 7 p.m. online. Some of the details is on Facebook. If you're in person, then please come here at 6:30. On June 3rd, starting at 9 a.m., there will be one day of like a mindfulness day for the Vietnamese community. And if you're coming here to pray for your ancestors, instead of coming on Sunday, you'll be coming on the Saturday, so June 3rd at 10:30 in the morning. On June 4th, at 10:30 in the morning, we'll officially celebrate the Buddha's birthday, Visak. At 1 p.m., and we will have a Buddha's birthday, but it will be in English for our young friends.
Thank you. Xin đại chúng cùng chắp tay niệm Phật. Nam mô A Bồ Ma Sư A Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngài Nam Ca Mâu Ni Phật. Ngài Nam mô A Bồ Ma Sư A Thích Ca Ni Phật. Dear Thai, dear Sangha, today is May 21st of the year 2023, and we're here at the Trúc Lâm Monastery during our weekly Sunday session. How is everyone doing today? I know that it's a little bit smoky outside, so in a minute I will share a little bit about our breathing. But today, it's been a while since I came back for a Sunday service. We've had, myself and Brother Dandang were invited to go to a retreat in Toronto for our English-speaking friends. And then last weekend, we had Visak, so Buddha's birthday, in Saskatoon in Regina. So I went with Brother Wang Teng. And then we celebrated in Regina. So this whole month in June is Buddha's birthday almost every weekend. Tai is doing, Tai right now is also doing Visak in the States, and then tomorrow we'll be in Toronto. So it's a very busy month here at the monastery. Today, I'd like to share a little bit about whenever we come up for our sharings, sometimes we don't know what the discourse is going to be read. It's random. But today, Brother Wang Teng, Brother Michael Hui Tang shared about the discourse on taking refuge in oneself, and it really goes well with the sharing for today. Today, I'd like to share about loneliness versus taking refuge in oneself. That's what we always share during our during the teachings, like Tai. We know that during COVID, our loneliness, whenever we're isolated, has been elevated to new levels, and it can cause a lot of mental and physical adverse effects. And whenever I picture monks, I always picture them high in the mountains by themselves, practicing in a hut somewhere, maybe with a stream of water. But the Zen master, Tenzin Han, shared about engaged Buddhism. And sometimes monks, we have to come down that mountain and be with the people. If we're all just up there in the mountains, then people cannot know the teachings or the practice. During, or maybe pre-COVID, if you were maybe a little isolated or lonely, and then when COVID started, of course, with all the quarantine, we were forced to isolate, forced to quarantine, forced to be by ourselves. And I really do think that sometimes this can cause a lot of harm. But in a minute, I'll share a little bit about why maybe sometimes loneliness can also be something that we can reflect on and deepen our practice. Sometimes when we're lonely, we can be physically isolated from others, and that's what we call loneliness. Or we can also be lonely if we're in a large group of people we know, but we don't really feel connected with anyone, so we can feel lonely. In the discourse that was read earlier about how if you're not careful, you can be attached to the past. And I think that sometimes we're in
let's say if you're in a relationship with someone and you're really close to someone, and you always think of the memories in the past. Everything is so beautiful, so nice. But then all of a sudden, in the present, it's very different. And then sometimes we cling on to that past, we cling on to those memories. And in a way, it kind of causes us to be more lonely, because maybe that is not the true reality. And then sometimes we try to fill that loneliness with so-called connections with others online. And I don't know about you, but I think that even for myself, whenever you connect with someone online, it's very different when you connect with someone in person. In person, you see their emotions, their reactions, whereas online, you just see a little couple texts or words, but you don't really feel the words, unless they put it all in caps and with exclamation points or something. But here, in a minute, I'll share a little bit about ways of how we can deal with our loneliness. In one of the retreats in Toronto, the whole week in Toronto was held by students of the Zen master, Tinnikan, and the theme of the retreat was the way out is in. And in a way and this theme can resonate differently for each person. Usually for myself, I think that what it means is that whenever we feel, let's say you feel lonely, or you feel despair, or angry, we try to find ways outside of us to decrease that feeling. But the Zen master shared that the way out is in means that we have to reflect inwards on how we are feeling these feelings. How do these feelings are being watered through our daily interactions? So that's why I remember in one of the sharings by one of the monks or nuns, that when we come to the temple, to the monastery, or whenever we attend retreats, day of mindfulness, it's a way of devotion or dedication to ourselves. Because we, sometimes our loneliness, the energy of loneliness is being watered, but we don't know that's being watered through our interactions. And in order to really connect with others, what is important is that we are able to connect with ourselves. Usually we try our best to connect with this person and that person, but then if you look inwards, you're not really connected to your own self. So that's why when we go to the temple, we learn how to, it's almost like we're being retrained. We come to the temple to learn how to walk again, how to eat, how to sit. Before, maybe we were walking just like a ghost is chasing us. But now when we walk in peace. If we have a yard in our home, we can practice slow walking. Or if we're, in the past we were eating, and sometimes when we are eating in front of a television, or eating with, eating not really mindfully, not knowing where this food is coming from, we're just kind of gulping it down. But when we're able to eat mindfully, we know where that food is coming from. So in a way, when we're feeling lonely, the other side of that is just like the discourse, taking refuge in oneself. And usually sometimes we say, I have arrived, I am home. And you may ask yourself, what is at home? Is this a physical location that you go to? When you come home from a long day of work or school, you come home, you feel safe, you feel comfortable. And if you ever noticed, if you had to sleep somewhere else for a day or so, maybe at someone's house, you feel like you can't sleep that day. I don't know about you, but for myself, when I go to somewhere I'm not comfortable with, or I'm not super
I haven't been there before, then I can't sleep. Or so when we have a physical home, when we come there, we feel at home, at peace, we feel safe. But here, when I talk about home, it's this home that we're bringing with us all the time. Our breathing, our sense of security, our peace, our peace, our safety is within all of us. And sometimes, just like the theme, the way out is in, that we have to look inwards. Wherever we go, we can be at peace if we're able to see within ourselves. And when we talk about home, the home within us, it means that we're able to stop and reflect on maybe if we have any difficulties, we can reflect and come back and see where those difficulties are coming from. And when you look inwards, you may think it's a little bit of a mess, and that's okay, because we're all here to tidy up and clean up our home within us and have a nice place for us to be. In Zen Master, he shared like a guided meditation whenever we practice breathing in, breathing out. I am aware of my feeling of loneliness, of sadness, of fear, of anxiety. I smile at the feeling of loneliness, of fear, anxiety. I say, my dear loneliness, I know you are there, and I hope to take care of you, and you can make peace with your loneliness. You make peace with your fear. So, during the Buddha's time, when the Buddha passed, one of the last things he shared was to be an island unto yourself, taking refuge in what is that we know, our breathing, our gentle steps, gentle mindful steps. And when you're at peace with yourself, then you're able to automatically, I really believe that when you're happy and peaceful within yourself, that energy kind of radiates around you. Maybe you have someone that is suffering, someone that is in anguish, fear, and all you have to do is just to sit with them. You don't have to say a single word, but they're able to feel that stability from you, the clarity, the peace from you. So earlier I shared that sometimes when we feel lonely, we try to find ways to dissipate that, or we try to find things to occupy that space, that lonely space. But I challenge you to maybe sit with that loneliness just for a little bit. Not for too long, because sometimes it could be dangerous, but because of maybe our evolutionary traits, we have to we're usually social beings, so we have to be around people. Maybe during our evolution, there's others that have to be with us for our survival. So one of a Tibetan nun, Pema Chodron, shared about some qualities of loneliness that we can learn from. The first one is less desire, and that means that being lonely without any resolution. So, like I shared earlier, when we have problems, we try to find the quickest, fastest way to deal with it. But the Tibetan nun, Pema Chodron, shared with us that maybe we can just sit with that loneliness just for a little bit. We want to find something that could cheer us up, try to come out of that loneliness, but in this practice, we try to sit with that loneliness without any resolution. Second one is contentment. So being comfortable with the loneliness. Again, whenever we feel lonely, we feel discomfort. We feel that we want to get out of it. So it's okay to be lonely sometimes. And everyone, I think, if it's short period or long period, then we can feel that loneliness. We don't have to freak out.
Third one is avoiding unnecessary activities. So keeping ourselves busy by doing random things. When we feel lonely, we want to find things to occupy that space. We do random stuff like maybe eat more or watch more TV or something just to fill that space. So here it's trying to encourage us not to, if you're going to do something, it has to be with purpose. So if you're going to do, let's say meditate or practice sitting on a cushion, reflecting on that loneliness, then that's okay. But sometimes we want to find ways to get rid of the loneliness with doing random things. Maybe we're just eating more or something like that. So try to avoid unnecessary activities. Fourth one is complete discipline. So we always say that loneliness is always negative, but sometimes we need that space for ourselves to be without people in our vicinity, and that can be a source of healing. If we're around people all the time, maybe if we're around negative people, then that energy kind of rubs off of you. So we try to find space to be physically away from them, and find space to heal and to really sit with those feelings instead of just running away. In Buddhism, we always talk about whenever there's emotions that arise, especially negative ones, we learn to embrace it. We try to embrace, maybe see where the roots of our emotions are coming from, and then we try to transform it. If not, then we can sit with that feeling for a little bit instead of just running away from it. Fifth one is not wandering in the world of desire. So whenever this is a little bit similar to number 3, in which that whenever we feel lonely, we may find different outlets to dissipate that loneliness. Maybe it's eating more, sleeping more, etc. And the 6th one is not seeking security from one's discursive thoughts. So getting caught up in our internal chatter. In all of us, we have stories. In all of us, we try to make up these stories for things that are happening in our life. Maybe someone is not very kind to you, and then you begin to have stories. Maybe this person doesn't like me for this or that or something, and then we begin to ruminate, have all these little stories that occupy our mind, but they're not the true reality of what's happening. So I shared, to summarize. So first one is to being lonely without resolution, contentment. Third one is avoiding unnecessary activities. Fourth is complete discipline. The 5th one is not wandering in the world of desire. And the 6th one is not seeking security from our own internal chatter. So when we come to the monastery, we try our best to learn from the meditation practice. I think that's something that's quite important in our time. We live in a world of noise, where there's noise from the outside, but we also have noise, internal noise that we need to deal with. So when we come to the temple, we try our best to have a little bit of peace that we can bring home, happiness. Whenever Tai comes up and gives a talk, we learn from the sharings, but also Tai always shares that when we learn something, we don't just go from one ear and then out the other ear, but we really take it into practice and into our daily life. So with that, in 2 more weeks, we will have Vesak, so Buddha's birthday. It's a chance for us to all come back here to the monastery and to remind ourselves of that big Buddha nature within all of us. I remember I tried to share what Buddha's birthday meant
in Buddhism to my sister, and my sister doesn't know much about Buddhism, and I kind of said that imagine a baby Buddha inside of you, and then she was like really confused. But in all of us, we have that Buddha nature, and we just have to learn how to water the good seeds within us, help the Buddha nature within us grow. So in the following weeks, I'm sure my brothers will share more about Vesak and about the meaning of Vesak. So with that, I'd like to thank you for patiently listening to my sharing, and then we will move on to the ancestor chanting ceremony. Thank you. Xin cảm ơn đại chúng cùng xả chân trước khi qua bên bàn cúng linh.